biển hồ đây. Bài hát Đôi mắt Pleiku của nhạc sĩ Nguyễn Cường là một bài hát mà Bỏng Ngô cực kỳ thích. Và bài hát làm cho người ta nghe tò mò về cái vùng đất Pleiku Đại Ngàn. Và cũng chính vì cái lẽ đó mà hôm nay thì Bỏng Ngô quyết định đi về phố núi và khám phá biển hồ, địa danh được nhắc đến trong lời của bài hát. Và người ta thường nói rằng về với phố núi mà chưa đến với biển hồ thì coi như chưa đến với Pleiku. Vậy thì biển hồ có gì đặc biệt? Nào hãy cùng với Bỏng Ngô cùng khám phá nha. Hãy để lão cổ thụ ngàn năm này kể về những câu chuyện trầm tích của Đại Ngàn. Đất Gia Lai nghĩa là vùng đất sinh sống của người Trơ Rai. Khi xưa, ở một bến nước uống chung của làng người Trơ Rai, nước ở bến này rất xanh trong, soi rõ mặt người. Một hôm có hai người dân trong làng là Gia Bơm và Gia Chao phát hiện một con lợn lông trắng như tuyết rất đẹp đang uống nước bên hồ. Gia Chao đã bắt con lợn trắng xinh đẹp kia về nuôi ở nhà mình. Hàng ngày Gia Chao chăm sóc cho lợn trắng, đủ thức ăn ngon, nhưng chú lợn con không ăn gì cả. Một lần Gia Chao mang những chiếc bầu đi lấy nước về, dính những hạt cát trắng, thì bỗng nhiên chú lợn con ba chân bốn cẳng lại ăn ngấu nghiến hết những hạt cát một cách ngon lành. Sửng sốt trước hiện tượng lạ, sau này Gia Chao cứ đi lấy cát trắng về cho chú lợn ăn, và lợn lớn nhanh như thổi. Năm ấy mùa màng bội thu, nhà làng bảo dân làng đi tìm một con lợn thật to để cúng vàng, trả ơn thần linh ban cho mưa thuận gió hòa, cơm no áo ấm. Nhiều ngày trôi qua, những người trong làng không tìm đâu ra con lợn to khỏe như già làng mong muốn. Dân trong làng nhìn thấy nhà Gia Chao có con lợn trắng to đẹp ngoài 100 kg, nên xin bắt con lợn trắng này để làm thịt. Gia Chao kiên quyết từ chối, dù có đổi bao nhiêu tài sản của dân làng cũng không chịu. Nhưng cuối cùng dân làng đã quyết cử hai người to khỏe đến bắt cho bằng được con lợn trắng về làm thịt cúng vàng, và chia đều thịt cho các gia đình trong làng để ăn mừng. Riêng Gia Chao không nhận phần thịt được chia, nhưng đứa cháu của Gia Chao thấy thịt ngon đòi ăn và khóc cả ngày đêm, nên bà không cầm lòng được mà phải cho đứa cháu ăn thịt lợn trắng. Bỗng chốc trời đất núi rừng rung chuyển, núi lửa phun trào, nhà cửa đổ sập, vùi lấp cả dân làng. Hai bà cháu Gia Chao chạy nhưng không kịp, nên bị nước nhấn chìm, biến thành tượng đá dưới đáy hồ. Từ đó hình thành nên biển hồ và núi lửa ở vùng Gia Lai như ngày nay. Và cho đến bây giờ thì biển hồ Pleiku là một trong những địa điểm du lịch rất là nổi tiếng khi bạn đến với phố núi Gia Lai nha các bạn. Biển hồ là một hồ nước ngọt nằm ở phía tây bắc thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, và cách trung tâm thành phố khoảng 7 km. Và mình chạy xe máy thì chỉ mất 15 phút là tới nơi rồi. Không tấp nập này, không xô bồ này, mà cực kỳ tĩnh lặng, bình yên đến lạ kỳ. Biển hồ như một tấm gương siêu to đặt giữa mây trời, để phố núi ngày ngày soi bóng mình.
Đây vốn là miệng của núi lửa đã ngưng hoạt động từ hàng trăm triệu năm trước. Và cái điều đặc biệt là tại đây quanh năm luôn luôn đầy nước và luôn xanh ngắt nha các bạn. Và cũng chính vì vậy mà biển hồ được ví như là một viên ngọc bích giữa rừng núi Tây Nguyên đại ngàn. Và các bạn biết không, ngày xưa thì ở tại biển hồ này có một bức tượng Quán Thế Bồ Tát bằng đá rất là nhỏ và màu trắng. Nhưng mà sau này thì tỉnh Gia Lai đã bắt đầu cho phục chế bức tượng đó lại và cao 15 mét nha các bạn. Và đó chính là vì sao mà có bức tượng cao như thế này. Và đây là khu vực trung tâm mà bạn có thể nhìn ngắm được toàn bộ biển hồ. Mùa mưa thì nước dâng cao tạo nên những con sóng vỗ vào bờ, giống như sóng biển vậy đó. Và cũng chính vì vậy mà người dân gọi ở đây là biển hồ. Biển hồ Pleiku thì đẹp vào tất cả mọi thời điểm trong ngày, nhưng mà có lẽ đẹp nhất là khoảng thời gian bình minh lên và hoàng hôn buông xuống. Không biết là các bạn có giống mình hay không, nhưng mà mình luôn luôn thích hoàng hôn buông xuống, bởi vì đó là cái sự kết thúc nhưng lại vô cùng đẹp đẽ các bạn à. Và hình như là hoàng hôn ở trên phố núi thì mặt trời luôn luôn to bự hơn so với ở dưới đồng bằng, đúng các bạn? Và các bạn biết không, nước ở đây thì được thành phố sử dụng để cung cấp nước cho toàn bộ thành phố. Vì vậy ở đây không được sử dụng nước cho những mục đích khác nha các bạn. Đây là một điều rất là đặc biệt. Và cái nữa mà mình muốn nói cho các bạn là mọi người thường hay đồn thổi ở đây, đó là nước ở đây sâu không có đáy. Và chia sẻ thêm một chút nha, thực ra trong hành trình lần này thì Bỏng Ngô đến với phố núi để làm về sự kiện cuộc thi marathon toàn quốc được tổ chức tại thành phố Pleiku. Và sau 7 năm quay trở lại thì mình thấy Pleiku đã thay đổi quá nhiều. Một thành phố cực kỳ năng động và vô cùng nhộn nhịp. Và đặc biệt là giữ được vẻ đẹp thuần khiết mà thiên nhiên ban tặng cho thành phố này. Với cuộc thi marathon năm nay, với cự ly 42 km và 21 km, thì biển hồ được chọn là cung đường mà các vận động viên sẽ phải chạy qua. Đi thì nhớ đi cho hết nha. Và cái này thì mình thấy cực kỳ ít người biết luôn nè. Trên đường đi xuống tượng Quan Âm thì sẽ có một con đường nhỏ hai bên dẫn lối xuống ruộng bậc thang, nằm gần ngay tượng Quan Âm luôn. Đây đây, các bạn có thấy chết mê chưa? Chill và cực kỳ chill. Rồi bây giờ mình sẽ dẫn các bạn đi tiếp qua vòng bên kia của thế giới. Nhầm. Không phải là vòng qua bên kia thế giới mà vòng qua bên kia của biển hồ để thăm chùa Bửu Minh này, một ngôi cổ tượng rất là nổi tiếng và lâu đời. Đây là cầu treo biển hồ bắc qua ranh giới hồ A và hồ B, là tuyến đường danh sinh quan trọng của người dân tại xã Biển Hồ này nha các bạn. Từ chùa Bửu Minh đi qua biển hồ hay là từ biển hồ đi qua chùa Bửu Minh thì bạn sẽ đi ngang qua cái cây cầu treo như thế này. Và cây cầu treo này cũng là một cái con đường mà trong cái cuộc thi marathon toàn quốc thì mọi người đã cự ly 21 mét thì mọi người đã chạy qua cây cầu này nha các bạn. Nên các bạn sẽ được xem trong hình là rất là đẹp nha các bạn. Xưa kia thì đây là cây cầu gỗ, nhưng bây giờ là cây cầu sắt mất tiêu rồi. Năm nay thành phố đã phấn đấu để xây dựng một cây cầu mới để phục vụ cho bà con nông dân và cũng là phục vụ cho cuộc thi marathon năm nay đó nha. Từ biển hồ đi về chùa thì mình sẽ đi ngang qua đồi chè. Và biển hồ chè là nơi mà mình nhất định sẽ phải giới thiệu đến cho các bạn được biết. Một không khí vô cùng mát lành các bạn à. Các bạn ơi, trên đường đi về chùa Bửu Minh thì bạn sẽ đi ngang qua một cánh đồng toàn chè. Quá trời quá đất chè nha các bạn. Và cánh đồng này được gọi là biển hồ chè. Và biển hồ chè thì là một trong những đặc sản du lịch nổi tiếng tại thành phố Pleiku nha các bạn. Mà khi mà các bạn về đây, và biển hồ chè này đã có mặt từ rất là lâu, từ năm 1919 đến năm 1920 do người Pháp bắt đầu về đây cho khai khoảnh trồng chè. Và xin mời tất cả các bạn hãy cùng với Bỏng Ngô cùng đi thưởng thức cái món đặc sản này nào. Let's go! La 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 la. Thực ra là không phải uống nước chè đâu nha, mà là sống ảo với cánh đồng chè này. Có đi tới đây thì mới cảm nhận được cái sự vất vả, đổi nắng, đổi mưa của bà con nông dân. Từ trồng chè cho đến chăm sóc này, cho đến tưới tiêu này, cho đến thu hoạch, là cả một quá trình đó nha các bạn. Một không gian xanh bao la bạt ngàn, làm cho tâm hồn mình thư thái và sảng khoái đến lạ lùng. Và nơi đây không còn cái nắng này, chỉ còn cái gió, không còn cái khô cằn của vùng đất Tây Nguyên, mà chỉ còn lại cái cảm giác chill chill,
như thưởng thức một ly trà chanh giữa mùa hè nóng oi bức, nóng nực vậy đó. Gia Lai, con đường đất đỏ, đầy sỏi đá, đầy nắng và gió. Tuy ở Gia Lai không có những cái mùa hoa thơm như ở Tam Giác Mạch, hay là không có những mùa hoa rực rỡ như ở Đà Lạt, nhưng mà ở Gia Lai là có một cánh đồng rực rỡ và căng tràn nhựa sống. Đó chính là cánh đồng chè. Như các bạn sẽ thấy là mình đã giới thiệu cho các bạn xem về đó. Và điều mình cực kỳ thích ở đây là lúc nào mình về ở Gia Lai thì cũng thấy có rất là nhiều bướm bay quá trời quá đất luôn nha các bạn. Không biết bướm ở đâu ra mà nhiều dữ vậy. Có một điều nữa mà mình thấy thích ở đây, đó là khi bạn đi giữa cánh đồng chè này, bạn thật sự là cái cảm giác của mình là bình yên đến tuyệt đối luôn nha các bạn. Rất là thích. Màu xanh là xanh lát của trời đất và xanh là xanh lát của lá cây nữa. Đây chính là chùa Bửu Minh, uy nghiêm giữa biển chè mênh mông. Dáng chùa hòa nguyện vào màu xanh của đại ngàn, ánh hiền giữa màn sương, tạo nên một ngôi thiền tự thoát tục giữa chốn nhân gian. Chùa Bửu Minh tọa lạc tại xã Nghi Hưng, huyện Chư Păng, tỉnh Gia Lai. Và đây là một trong những ngôi chùa nổi tiếng và linh thiêng nhất tại tỉnh Gia Lai và có mặt từ rất là lâu đời rồi nha các bạn. Và có một điều đặc biệt nữa là ngôi chùa này tọa lạc trên một cánh đồng rộng bát ngát mênh mông, một cánh đồng chè như thế này. Và các bạn biết không, tại chùa Bửu Minh thì ngày xưa chỉ là một cái am nhỏ và sau này được xây dựng khang trang hơn. Và cho đến bây giờ thì ngôi chùa này đã gắn liền với biết bao nhiêu thế hệ trồng chè, đã gắn liền với biết bao nhiêu cái mùa vụ mà người dân đã thu hoạch được. Và ngôi chùa cũng đã trở thành một cái địa điểm du lịch tâm linh và một cái địa điểm mà tâm linh của tất cả mọi người cùng tới đây là chiêm ngưỡng bái Phật. Vào đầu thế kỷ 20, các cư dân từ vùng đồng bằng bắt đầu di cư lên Gia Lai để lập nghiệp. Và giữa chốn non sông nước biếc, rừng thiên nước độc này, người ta đã lập nên một ngôi miếu có tên là Sơn Hải Miếu để làm nơi thờ cúng ngay gần bên biển hồ luôn nha. Và đây cũng chính là tiền thân của chùa Bửu Minh cho đến ngày nay nha các bạn. Và ngôi chùa là sự kết hợp của chùa cổ miền Bắc này, miền Trung này và kiến trúc chùa Đài Loan và chùa Nhật Bản. Và phần mái ngói thì có kiểu dáng tựa như mái nhà rông Tây Nguyên. Và đây là một ngôi chùa dành cho những ai yêu thích sự thanh tịnh tuyệt đối nha các bạn. Quá đẹp. Cổng tam quan thì được thiết kế theo mô hình Hiển Lâm Cát của Đại Nội Huế và có 5 mái tượng trưng cho ngũ phước. Và trong khuôn viên của chùa cũng rất là mộng mơ luôn nha các bạn. Ngoài chánh điện thì bên cạnh còn có một ngôi miếu tên là Sơn Hải Miếu. Vẫn còn nguyên vẹn những pho tượng cổ từ buổi sơ khai của ngôi chùa này nha các bạn. Những cây cầu đưa lối hay là những con đường nhỏ cùng với cây cối và hoa hoài hai bên, chắc chắn ở đây chắc chắn sẽ làm bạn xao xuyến. Quá đẹp các bạn à. Và phía trước ngôi chùa này mặt hướng về hồ Tơ Nưng và lưng tựa đầu vào núi Tiên Sơn, và tạo nên một vị trí phong thủy cực kỳ độc đáo và giúp long mạch của ngôi chùa này được lân chuyển, tạo nên một sinh khí thiên địa giao hòa trong ngôi chùa này nha các bạn. Và người ta nói rằng đất lành chim đậu, đất thiên thì thành Phật dừng chân. Và đây là nơi mà các bạn trẻ tới đây viếng thăm rất là nhiều nha các bạn. Và mình cũng đã quen được với hai bạn gái cực kỳ xinh khi mà tới đây viếng thăm cảnh chùa. Dẫn lối vào chùa là hàng thông hàng trăm năm tuổi, quanh năm u tịnh nghiêng mình bên mái chùa. Wow, wow, cảnh hoàng hôn xuống rất là đẹp các bạn à. Nếu các bạn nhìn thấy là trước đối diện chùa Bửu Minh thì sẽ có một cái con đường có hàng thông cây cổ thụ là lên đến hàng trăm năm tuổi. Và đây thực sự là một cái con đường mà rất là đẹp và nên thơ nhất tại
ở tỉnh Pleiku, ở tại thành phố Pleiku nha các bạn. Và trong cái quá trình mà đi về làm YouTube về Gia Lai thì mình bị một cái tai nạn rất là nghiêm trọng, đó là bị hư flycam. Và cái tai nạn này chấm dứt cái quá trình lái phi công của mình. Và các bạn biết không, trong quá trình quay thì mình đã hy sinh rất là nhiều thứ mà các bạn không bao giờ biết. Nếu mà các bạn có thương mình thì các bạn cũng đừng quên nhấn like, subscribe hoặc chia sẻ để ủng hộ mình nha các bạn. Xin cảm ơn các bạn rất nhiều. Có đi tới đây thì mới thấy rằng con người ở đây cực kỳ dễ thương và vô cùng hiền hòa. Mọi người thì luôn luôn hưởng ứng các phong trào thi đua, cổ vũ thì cực kỳ nhiệt tình lắm nha. Khi mà các vận động viên chạy qua thì cờ hoa, cồng chiên, son chảo đem ra đánh túi bụi luôn. Vui lắm các bạn à. Mà phải nói là khi mà tới mùa đá banh thì cả cái làng này nhộn nhịp lắm luôn. Đi vào bản của người dân tộc thì mới thấy người dân ở đây sống rất là bình yên. Đối với họ chỉ cần no cái bụng và không cần hơn thua với đời. Tối ngủ thì cũng chẳng cần phải đóng cửa. Vậy mới thấy cuộc sống ở những tòa nhà trọc trời đầy đủ tiện nghi chưa chắc tâm đã bình yên. Có khi sống hòa mình vào thiên nhiên, đủ ăn đủ mặc, không phải lo suy nghĩ nhiều, lại là hạnh phúc, đúng các bạn. Từ chùa Bửu Minh thì bạn có thể nhìn thấy là núi lửa Chư Đăng Gia. Và bên cạnh hông chùa là con đường dẫn bạn tới núi lửa, và chỉ cách là 6 km là các bạn có thể check in ngay ngọn lửa nổi tiếng này rồi. Những địa điểm mà mình giới thiệu khang cổ họng nãy giờ cho các bạn nghe đều nằm trên một cái con đường chỉ cách vài km thôi nha. Và mình cảnh báo trước cho các bạn luôn, vào tháng 3 mà lên núi lửa thì không có gì đẹp đâu. Nhưng bù lại vào tháng 10, tháng 11, tháng 12 thì thôi rồi, ta nói chết mê chết mệt luôn. Đẹp xỉu lên xỉu xuống luôn nha các bạn. Sao? Từng đó có đủ bạn kéo hội anh bạn gì cô bác cùng đi tới đây chưa nào? Và đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để ủng hộ Bỏng Ngô nha. Để truyền cho Bỏng Ngô những cái động lực, những cái nguồn năng lượng để Bỏng Ngô có thể làm những tập vlog khác hay hơn. Xin cảm ơn các bạn. Mãi yêu và mãi yêu.